Chị đang quay. Wow. Cái này để gần nhỉ? Chúc mừng năm mới. 새해 복 많이 받으세요. Chúc mừng năm mới bà. Chúc mừng năm mới. Tắt đi nhé. Quay liên tục. Để ngắm. Đẹp chưa? Wow. Trước kia giờ vẫn nhiều. À thế hả? Đây, chụp kiểu anh. Wow. Còn là cái pin. Có cái quả giấy này để lấy mấy hình trái tim hình tròn tròn. Wow. Mẹ thích xem đi, thích xem lắm. Chỗ kia ông bắn này. Đây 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 mấy cái gì đấy đấy. À em thích cái đấy à?
điều ước gì không? Điều mong ước gì không? Nhiều tiền. Ngân thì sao em? Sang năm thật nhiều tiền. Nhiều tiền. Ai đó? Chị cũng vậy, sang năm thật nhiều tiền. Bắt đầu ấy. Wow. Bắn cao ấy. Wow. Bắt đầu. Đây, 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 đây. Hết rồi. Ui. Wow. Đúng vừa lấy không? Đúng vừa lấy. Wow. Hết. Nhiều. Đây được nhiều hơn. Không có nhạc nổi lên nhỉ? Nhạc cao nhỉ? Hay. Ừ. Thì hát vào nhau. Cái gì có thể biết trước được ấy nhỉ? Thấy trái tim ấy. Đi kia bán hết rồi. À vẫn còn bán rồi. Bán đâu nhỉ? Wow. Tháng năm anh Man cũng về. Rắn đấy rồi. Tết Tết kêu về. Chưa được ăn Tết buổi nào. Chỗ này đến đẹp nhất là cần có cây mát.
đẹp này. Ô có cá nhảy à? Ô cá nhảy thân đấy. Ô nhỉ? Ô này, sao cá nhảy nhỉ? Nó phát triển trong đây. Ô cá đấy. Ô. Bay súng bay cá. Cá kìa. Ủa. Ủa. Đấy, mấy con này đẹp. Ôi nhiều chưa? Wow, cái này đẹp. Wow, chị thích những cái này. Cá là không vào. Thế rồi. 15 phút. 1 phút nữa. Bắn nữa. Làm lắm. Kia còn lỗ còn nữa. 유신아 사랑해. Chắc là hết rồi đấy. Được trước mà. Hết.